Kyoto lies in western Honshu, the main island of Japan. Thành phố Kyoto nằm phía tây đảo Honshu, Nhật Bản. This city, regarded as one of Japan's most beautiful, wore the country's imperial robes for over 1,000 years, until Tokyo became the modern capital in 1868. Thành phố được biết đến như một thành phố xinh đẹp, khoác lên mình bề dày lịch sử hơn 1.000 năm qua các thời kỳ, cho đến khi Tokyo trở thành thủ đô năm 1868. Emerging from ultra-modern Kyoto Station, you may wonder, where are the centuries of culture and tradition the city is famous for? Bước ra từ trạm tàu điện Kyoto, bạn sẽ tự mình đặt ra câu hỏi, điều gì khiến thành phố mang đậm nét văn hóa và truyền thống này trở nên nổi tiếng? And as you look down upon the gridded streets from Kyoto Tower, you might even be forgiven for thinking you've arrived at the wrong city. Nhìn từ trên cao xuống các dãy phố từ tòa tháp Kyoto, bạn thậm chí sẽ nghĩ rằng mình đã đến nhầm thành phố. Yet, the old Kyoto is all around you. And more often than not, it's right under your nose. Thật vậy, phố cổ Kyoto nằm gọn trong tầm nhìn của bạn. From Kyoto Tower, head east and push through the curtains of the downtown's high-rise into the streets of Gion. Từ tháp Kyoto đi về phía đông, xuyên qua những tấm màn của những tòa cao ốc của đường Gion. It is here, in this historic entertainment quarter, that you'll begin to catch glimpses of one of Kyoto's most alluring traditions, the geisha. Ngay tại đây, một trung tâm lịch sử mà bạn có thể cảm nhận được bóng hình thoáng qua của những cô gái geisha đầy quyến rũ. Refined, artistic and otherworldly, the geisha are the very embodiment of old Kyoto. Với nét tinh tế, nghệ thuật và huyền ảo, geisha chính là hiện thân của Kyoto xưa. Venture further east into narrow alleyways like Ishibe Koji and feel the echoes of the past amid the rows of traditional Kyoto-style houses. Đi sâu về hướng đông, các ngõ như Ishibe Koji sẽ cảm nhận được dòng chảy lịch sử giữa những dãy nhà kiểu truyền thống mang đậm phong cách Kyoto. It's in areas like these you'll find some of Kyoto's finest ryokan. Bạn sẽ khám phá ra những khu nhà trọ ryokan tuyệt đẹp. These traditional inns originated in the Edo period and are the perfect places to lay your head and dream of days gone by. Những nhà trọ truyền thống này có nguồn gốc từ thời Edo và là nơi hoàn hảo để tựa đầu và mơ về những ngày đã qua. Just a rickshaw ride away are the traffic-free streets of Sanenzaka and Ninenzaka. Chỉ cách đó một chuyến xe kéo là các con phố không có xe cộ qua lại mang tên Sanenzaka và Ninenzaka. Explore the traditional tea houses and crafts shops, then retrace the steps of generations of worshippers who made their way to and from the nearby hilltop temples. Khám phá các quán trà truyền thống và cửa hàng thủ công, sau đó tìm lại dấu chân của các thế hệ tín đồ đã đến và đi từ những ngôi đền trên đỉnh đồi gần đó. Kyoto is known as the city of 10,000 shrines, and it would take a lifetime to experience them all. Kyoto được mệnh danh là thành phố của 10.000 ngôi đền và sẽ phải mất cả đời để đến thăm hết được. Kyoto's residents place enormous importance in the seasons, and just like the seasons, every place of worship has its own colors, its own mood. Người dân Kyoto rất coi trọng các mùa trong năm và mỗi mùa, mỗi nơi thờ cúng đều có màu sắc và sắc thái riêng. There are places of spacious austerity, such as the Heian Shrine,
dedicated to the first and the last of the city's emperors. Có những nơi có phong cách tối giản nhưng rộng rãi, chẳng hạn như đền Heian dành riêng cho vị hoàng đế đầu tiên và cuối cùng của thành phố. And intimate places, such as the Shorenin Temple, where you are invited to sit and quietly contemplate the gardens outside. Sẽ có những nơi chẳng hạn như đền Sorenin, bạn sẽ được mời ngồi và lặng lẽ chiêm ngưỡng nhìn ra khu vườn bên ngoài. Visit temples dominated by stone, such as the Kiyomizo-dera, one of the most revered in Japan. Ghé thăm những ngôi đền được làm chủ yếu bằng đá, chẳng hạn như Kiyomiya-dera, một trong những ngôi đền linh thiêng và được tôn kính nhất ở Nhật Bản. And others crafted from ancient timbers, such as Tofukuji, loved for its covered bridges which span valleys filled with maple and spruce. Và những công trình khác được làm từ gỗ cổ, chẳng hạn như Tofukuji, được yêu thích vì những cây cầu có mái che bắc qua các thung lũng đầy cây phong và vân sam. Water is an integral and unifying element in all of Kyoto's places of worship. Nước là một yếu tố không thể thiếu trong tất cả các nơi thờ cúng ở Kyoto. At Kodai Temple, let your thoughts drift across a raked gravel garden, which represents the infinite ocean. Đến với đền Koyai, hãy đắm chìm những suy nghĩ của bạn trong khu vườn rải sỏi, tượng trưng cho đại dương vô tận. For a water feature with a difference, visit Nanzenji and rest beneath the arches of a 19th century aqueduct, which still supplies much of the city's water. Với sự khác biệt của nguồn nước, đến thăm Nazenji và nằm nghỉ ngơi dưới mái vòm của những chiếc cầu dẫn nước được xây từ thế kỷ 19 và vẫn còn được dùng làm nguồn cung cấp nước cho toàn thành phố. But of all of Kyoto's temples, nothing quite compares to Fushimi Inari Taisha. Dù vậy, vẫn chưa có ngôi đền nào ở Kyoto có thể so sánh được với đền Fushimi Inari Taisha. Dedicated to the fox spirit Inari, this temple complex spans an entire mountainside. Biểu tượng thờ cúng linh hồn cáo, đền Inari trải khắp sườn núi. From the main shrine, climb the extraordinary 2.5-mile path lined with 10,000 torii gates. Từ ngôi đền chính sẽ là một con đường dài 2,5 dặm với 1.000 cổng torii. Along the way, there are thousands of smaller shrines where you can pay your respects or simply catch your breath before arriving at the summit 2 hours later. Trong suốt chặng đường đi, hàng nghìn ngôi đền nhỏ nơi bạn có thể bày tỏ lòng thành kính hoặc nghỉ ngơi trước khi tiếp tục cuộc hành trình 2 giờ sau đó. It's not just within the streets and temples where you'll find old Kyoto. Thành cổ Kyoto không chỉ là những dãy phố và đền thờ. You'll find it in the palace grounds of Nijo Castle and in the fleeting cherry blossom season, which reminds us of the preciousness of time. Bạn sẽ tìm thấy nơi đây trong khuôn viên của cung điện lâu đài Nijo, và hoa anh đào sẽ nhắc chúng ta nhớ về sự quý giá của thời gian. It resides amid the whispering leaves and the ethereal light of the bamboo forest of Arashiyama, and in the zen-like calm of the city's resident monkeys. Nó nằm giữa những chiếc lá đang thì thầm, ánh sáng len qua rừng tre
Arashiyama và xuyên qua sự tĩnh lặng tựa thiền của những cư dân khỉ trong thành phố. You'll find old Kyoto in the rising steam of communal dishes like shabu shabu, in the gentle pad of the rickshaw puller's footsteps, and it can certainly be found as evening falls and the city lights up like a living lantern. Bạn cũng sẽ tìm thấy Kyoto trong những làn khói bốc lên từ nhiều món ăn hấp dẫn như shabu shabu, một trong những bước chân nhẹ nhàng của những người kéo xe và những chiếc đèn lồng rực rỡ khi màn đêm buông xuống. Perhaps it's then, beneath the glow of the city's lights, you'll realize that there is no old Kyoto. Khi đó, dưới những ánh đèn rực rỡ, Kyoto khoác lên mình hình ảnh tươi mới khác với vẻ cổ kính ban đầu. Kyoto is timeless. It exists equally in the echoes of the past and in the ringtones of today. Kyoto trường tồn với thời gian, vượt qua cả những tiếng vang trong quá khứ và nhịp sống hiện đại ngày nay. As the world rushes by on the river of time, Kyoto is but a series of perfect moments, each to be savored and enjoyed. Khi thế giới còn mãi chạy theo dòng chảy thời gian, Kyoto vẫn mang trên mình những nét đặc trưng vốn có, đáng được thưởng thức và tận hưởng. Kyoto is Kyoto, here, now and forever. Kyoto là Kyoto, ngay tại đây, bây giờ và mãi mãi.